Điện. Anh phải nói đi, chuẩn bị tinh thần nhỉ? Chuẩn bị đấy. Kêu. Rồi em ghi cái này. Nhiều thế. Rồi em nghỉ lại nhé. Cho tay xuống ảnh này. Lên tay nào. Cúi lưng xuống ạ. Thả lỏng đúng không? Rồi. Xong rồi đúng không ạ? Tầm rồi. Rồi, đây, có tầm qua để tầm, không đi học. Dạ vâng ạ.